Người đàn ông gầy gò với dáng vẻ khôi hài trong bức ảnh này chính là Woody Allen, huyền thoại điện ảnh thế giới với 23 đề cử và 4 tượng vàng Oscar danh giá. Tuy nhiên, sự nghiệp lừng lẫy của ông lại luôn bị phủ bóng bởi những ồn ào đời tư. Vào năm 1992, ông gây chấn động dư luận khi công khai mối quan hệ với Sun Yi Previn, con gái nuôi 21 tuổi của người tình cũ Mia Farrow. Điều gây tranh cãi hơn là khi đó ông và Mia vẫn chưa chính thức chia tay. Vụ bê bối càng thêm phức tạp khi Dylan Farrow, con gái nuôi của Mia và Woody Allen, cáo buộc ông có hành vi lạm dụng với sự hậu thuẫn tích cực từ mẹ cô. Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Hôm nay hãy tạm gác lại hào quang điện ảnh để khám phá mật tối trong đời tư đầy tranh cãi của vị đạo diễn tài năng nhưng tai tiếng này. Nếu bạn yêu thích nội dung của kênh, đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Woody Allen, tên thật là Alan Stewart Konigsberg, sinh năm 1935 trong một gia đình Do Thái tại Brooklyn, New York. Ông từng theo học tại Đại học New York và City College of New York, nhưng sớm bỏ dở để theo đuổi đam mê viết lách từ năm 16 tuổi. Nhờ tài năng hài hước thiên bẩm, ông nhanh chóng trở thành biên kịch cho các chương trình truyền hình hài nổi tiếng. Năm 1961, Allen chuyển sang sân khấu với vai trò diễn viên hài độc thoại, biểu diễn tại các câu lạc bộ đêm ở New York. Hình ảnh của ông, lo lắng, bồn chồn và kỳ quặc, trở thành thương hiệu riêng, ghi dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả. Với sự nghiệp hài kịch xuất sắc, ông được xếp vị trí thứ 4 trong danh sách 100 nghệ sĩ hài vĩ đại nhất mọi thời đại năm 2004. Bước sang thập niên 70, Allen chịu ảnh hưởng mạnh mẽ từ làn sóng phim nghệ thuật châu Âu và bắt đầu chuyển hướng sang phong cách điện ảnh sâu sắc, kịch tính hơn. Ông không chỉ đảm nhận vai trò nhà sản xuất mà còn tiếp tục xuất hiện trong các tác phẩm của mình, hóa thân thành những nhân vật bi quan, lo âu và lập dị. Những kiệt tác như Annie Hall năm 1997, Manhattan 1979, Hannah and Her Sister 1986 và Midnight in Paris 2011 mang về 3 giải Oscar cho kịch bản gốc xuất sắc nhất, khẳng định vị thế của ông như một biểu tượng sáng tạo vượt thời gian. Không chỉ là đạo diễn, Woody Allen còn là biểu tượng nghệ thuật đa tài. Thành công trên cả 3 lĩnh vực diễn xuất, biên kịch và đạo diễn, ông luôn trung thành với phong cách cá nhân, bất chấp những tranh cãi không ngừng bủa vây. Ngoài điện ảnh, Woody Allen còn là một tay chơi jazz đầy đam mê. Mỗi tối thứ Hai, ông biểu diễn cùng ban nhạc New Orleans Jazz tại khách sạn Carlyle, Manhattan. Tình yêu âm nhạc và lối sống độc đáo đã giúp ông trở thành một biểu tượng văn hóa có tầm ảnh hưởng sâu rộng trong đời sống đại chúng Mỹ. Woody Allen luôn giữ thái độ khiêm tốn trước các giải thưởng, dù sở hữu hàng chục đề cử Oscar và 4 tượng vàng danh giá. Ông hiếm khi tham dự các lễ trao giải với lý do đơn giản rằng ông không muốn bỏ lỡ buổi biểu diễn jazz cố định vào mỗi tối thứ Hai. Quan điểm của ông về giải thưởng được thể hiện rõ qua phát biểu năm 1973 khi bộ phim đầu tay Play It Again, Sam được đề cử giải Oscar. Giải thưởng thật ngớ ngẩn, tôi không chịu được việc bị người khác đánh giá. Nếu họ nói bạn xứng đáng, bạn phải chấp nhận. Nhưng khi họ nói bạn không xứng đáng, bạn cũng phải chấp nhận. Tuy nhiên, năm 2002, Woody Allen phá lệ khi xuất hiện tại lễ trao giải Oscar lần thứ 74 để giới thiệu một phân đoạn tôn vinh New York, thành phố nơi ông gắn bó cả cuộc đời. Đoạn phim ngắn gồm những cảnh quay đặc trưng của New York và trích đoạn từ Manhattan 1979 đã nhận được sự chào đón nồng nhiệt từ khán phòng. Đây không chỉ là lời tri ân dành cho quê hương mà còn khẳng định tình yêu của ông với thành phố này, một tình yêu vượt lên trên mọi danh hiệu hay giải thưởng. Woody Allen trải qua 3 cuộc hôn nhân và nhiều mối quan hệ đáng chú ý, để lại không ít tranh cãi cùng cảm xúc đa chiều. Cuộc hôn nhân đầu tiên với Harlene Rosen khi ông mới 20 tuổi kéo dài 5 năm đầy sóng gió. Dù chưa nổi tiếng, Woody Allen đã có thu nhập ổn định từ nghề viết lách. Tuy nhiên, sau khi sự nghiệp khởi sắc, ông thường công khai chế giễu vợ cũ trên sóng truyền hình, khiến quan hệ giữa hai người ngày càng căng thẳng. Harlene không giữ im lặng. Sau khi ly hôn, bà kiện Woody Allen tội phỉ báng, yêu cầu bồi thường $1 triệu. Cuộc hôn nhân thứ hai với nữ diễn viên Louise Lasser 1966-1969 diễn ra trong bối cảnh sự nghiệp của Woody Allen đang thăng tiến mạnh mẽ. Dù hôn nhân không kéo dài, cả hai vẫn duy trì tình bạn và hợp tác trong nhiều dự án điện ảnh, thể hiện sự chuyên nghiệp cũng như tôn trọng lẫn nhau. Năm 1970, nữ diễn viên Diane Keaton bước vào cuộc đời Woody Allen qua vở kịch Play It Again, Sam. Mối quan hệ lãng mạn của họ kéo dài gần một thập kỷ, dù không đi đến hôn nhân. Diane Keaton
trở thành nguồn cảm hứng cho nhiều bộ phim của Woody Allen, đặc biệt là Annie Hall 1977, một tác phẩm lấy cảm hứng từ chính cuộc đời và cá tính của bà. Bộ phim giành giải Oscar và trở thành biểu tượng của dòng phim hài lãng mạn. Dù tình cảm không còn, Diane Keaton và Woody Allen vẫn giữ mối quan hệ bạn bè thân thiết, điều hiếm thấy trong ngành công nghiệp điện ảnh. Một nhân vật khác thường được nhắc đến trong tình sử của Woody Allen là Stacy Nelkin. Dù ông chưa từng thừa nhận mối quan hệ này, nhiều nguồn tin cho rằng bộ phim Manhattan 1979 lấy cảm hứng từ câu chuyện giữa ông và Stacy. Khi đó Stacy mới 17 tuổi và còn đang học trung học. Tuy nhiên không có bằng chứng xác thực nào để chứng minh điều này. Đến năm 1980, Woody Allen bắt đầu mối quan hệ tình cảm với nữ diễn viên Mia Farrow, người được xem là nàng thơ trong hầu hết các tác phẩm của ông từ năm 1982 đến năm 1992. Dù không kết hôn và sống riêng tại hai căn hộ đối diện qua công viên trung tâm New York, họ vẫn duy trì mối quan hệ sâu sắc. Mia Farrow nổi tiếng với lòng nhân ái, đã có 3 con trai từ cuộc hôn nhân trước và nhận nuôi 4 người con gồm 3 bé gái và một bé trai người châu Á. Trong thời gian chung sống với Woody Allen, họ nhận nuôi thêm 2 người con, Dylan và Moshe Farrow, đồng thời có một con ruột là Ronan Farrow. Tuy nhiên, Sunji Previn, con gái nuôi người Hàn Quốc của Mia Farrow, lại trở thành trung tâm của cuộc chia tay đầy tranh cãi. Sunji được nhận nuôi từ khi 7 tuổi, lần đầu gặp Woody Allen khi cô mới 11 tuổi. Mối quan hệ giữa Woody Allen và Sunji sau này không chỉ gây chấn động dư luận, mà còn trở thành một trong những bê bối lớn nhất sự nghiệp của ông. Tháng 1 năm 1992, Mia Farrow tình cờ phát hiện những bức ảnh khỏa thân của Sunji, khi đó 21 tuổi, do Woody Allen chụp. Sự việc này ngay lập tức khiến mối quan hệ giữa Mia Farrow và Woody Allen sụp đổ. Mia tiết lộ rằng Woody Allen, lúc ấy 56 tuổi, đã thừa nhận mối quan hệ tình cảm với Sunji, bắt đầu từ khi cô 20 tuổi. Điều này đồng nghĩa với việc ông duy trì mối quan hệ với cả hai mẹ con trong hơn 1 năm, gây ra cú sốc lớn và sự đổ vỡ không thể cứu vãn trong gia đình. Dù không kết hôn, nhưng việc họ có 3 con chung đã dẫn đến một cuộc chiến pháp lý gay gắt về quyền nuôi con. Trong vụ kiện, Mia Farrow cáo buộc Woody Allen lạm dụng Dylan, con gái nuôi 7 tuổi của họ, như một lý do để củng cố yêu cầu giành quyền nuôi con. Mia Farrow khai rằng Woody Allen, người vốn không tỏ ra mặn mà với việc nuôi dạy con, đột ngột khăng khăng muốn nhận nuôi một bé gái tóc vàng, mắt xanh. Sau khi Dylan được nhận nuôi vào tháng 7 năm 1985, ông bắt đầu dành sự quan tâm đặc biệt đến cô bé, thường xuyên ghé thăm nhà Mia Farrow và can thiệp nhiều hơn vào việc chăm sóc con cái. Theo Mia, đây có thể là cách Woody Allen tiếp cận Dylan nhiều hơn. Trong cuộc điều tra kéo dài 6 tháng, tòa án bác bỏ cáo buộc lạm dụng do không đủ bằng chứng. Dylan đã cung cấp lời khai chi tiết, bao gồm việc Woody Allen từng kể chuyện trong tình trạng chỉ mặc đồ lót và chơi đùa cùng cô trên giường tại biệt thự ở Connecticut. Một giáo viên mầm non trong nhà xác nhận rằng từng thấy Woody Allen để Dylan ngồi trên bụng ông khi chơi đùa. Ngoài ra, trong ngày xảy ra sự việc, có 2 lần Woody Allen và Dylan rời khỏi tầm mắt của người lớn trong khoảng thời gian 20 phút và 30 phút. Tuy nhiên, không có bất kỳ bằng chứng cụ thể nào để buộc tội ông. Kết quả kiểm tra từ bệnh viện Yale New Haven ở Connecticut không phát hiện dấu hiệu xâm phạm trên cơ thể Dylan. Tuy nhiên, báo cáo kết luận rằng hành vi của Woody Allen đối với Dylan không đạt đến mức độ nghiêm trọng, vẫn được xem là hoàn toàn không phù hợp. Dù Dylan và Mia Farrow kiên trì giữ nguyên lời khai trong suốt nhiều thập kỷ, khẳng định Woody Allen đã có hành vi không đứng đắn, các công tố viên liên bang quyết định không truy tố ông vào tháng 9 năm 1993. Họ lập luận rằng dù có cơ sở để nghi ngờ Woody Allen, việc đưa Dylan vào một vụ kiện phức tạp có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe tinh thần của cô bé. Sự việc này trở thành một trong những vết nhơ lớn nhất trong sự nghiệp lừng lẫy của Woody Allen và vẫn gây tranh cãi gay gắt cho đến ngày nay. Trước các cáo buộc, Woody Allen kiên quyết phủ nhận mọi hành vi sai trái. Ông khẳng định tình cảm của mình dành cho Dylan hoàn toàn trong sáng và lập luận rằng nếu thực sự có ý đồ xấu, ông đã có nhiều cơ hội khác để hành động. Woody Allen cũng tố cáo Mia Farrow dựng lên câu chuyện này do lòng thù hận sau khi phát hiện mối quan hệ giữa ông và Sunji Previn. Ông tiết lộ rằng chỉ 2 tuần trước khi vụ kiện diễn ra, Mia Farrow đã đe dọa ông bằng câu: "Anh cướp con gái tôi cũng sẽ cướp con gái anh." Tòa án sau đó trao quyền nuôi cả 3 người con chung cho Mia Farrow, đồng thời tước quyền thăm nom Dylan của Woody Allen và giới hạn quyền gặp gỡ con trai Ronan, chỉ cho phép dưới sự giám sát. Moshe Farrow
khi đó 14 tuổi, cũng tuyên bố từ chối gặp lại cha nuôi. Năm 1992, sau khi chia tay Mia Farrow, Woody Allen công khai mối quan hệ với Sunji Previn. Dù ông không có ràng buộc hôn nhân với Mia Farrow và cũng không phải cha dượng hợp pháp của Sunji, mối quan hệ này vẫn làm dấy lên làn sóng chỉ trích dữ dội. Lý do là Sunji không chỉ là con gái nuôi hợp pháp của Mia Farrow mà còn là chị gái của Ronan Farrow, con trai ruột của Woody Allen. Đến năm 1997, Woody Allen và Sunji chính thức kết hôn, bất chấp sự phản đối từ công chúng và gia đình Mia Farrow. Ronan Farrow công khai chỉ trích cha mình, thậm chí mỉa mai bằng dòng tweet nhân ngày của cha năm 2012. Chúc mừng ngày của cha, hay nên gọi là ngày của anh rể nhỉ? Dòng tweet này nhanh chóng thu hút sự chú ý và làm bùng lên làn sóng phẫn nộ đối với Woody Allen. Scandal tình ái giữa Woody Allen và Sunji trở thành chủ đề nóng hổi trên các mặt báo Hollywood. Nhiều tờ báo chỉ trích Woody Allen, người lớn hơn Sunji 35 tuổi, rằng ông đã tẩy não cô. Sunji trong một bức thư gửi Mia Farrow thừa nhận rằng cô bị Woody Allen thu hút cả về thể xác lẫn tinh thần khi trưởng thành. Sunji hiếm khi lên tiếng, nhưng cô từng chia sẻ về tuổi thơ không hạnh phúc. Cô kể rằng từ khi được nhận nuôi, Mia Farrow thường xuyên mắng nhiếc, gọi cô là ngu ngốc và có những hành vi bạo hành thể chất. Một lần sau khi bị thương ở đầu, Mia Farrow yêu cầu cô trồng cây chuối với lý do máu sẽ chảy xuống đầu, giúp đầu óc minh mẫn hơn. Sunji cũng khẳng định rằng cô không phải người duy nhất trong gia đình chịu sự đối xử khắc nghiệt này. Mối quan hệ giữa Sunji và Woody Allen trở nên thân thiết hơn khi cô học trung học. Trong thời gian Mia Farrow khuyến khích cô tham gia các hoạt động thể thao, Woody Allen mang đến cho Sunji sự động viên và khen ngợi, điều mà cô chưa từng cảm nhận được trong gia đình. Chính sự chú ý này giúp Sunji dần dần tự tin hơn và cảm thấy mình được công nhận. Sunji thay đổi cả về phong cách, từ giản dị chuyển sang ăn mặc gợi cảm, điều khiến bạn bè tại Đại học New York chú ý. Thậm chí cô từng dặn dò các anh chị em không được tiết lộ với Mia Farrow rằng cô đi chơi với bạn bè. Tuy nhiên, dư luận chia rẽ về vai trò của Sunji trong câu chuyện. Một số người cho rằng cô không phải là nạn nhân bởi việc lén lút qua lại với bạn trai của mẹ nuôi cho thấy sự thiếu ngây thơ và đáng trách. Một số ý kiến còn lên án cô là kẻ vô ơn, phản bội tình thân để đổi lấy cuộc sống giàu sang. Mia Farrow từng chia sẻ rằng việc phát hiện những bức ảnh khỏa thân của Sunji tại căn hộ của Woody Allen đã khiến bà suy sụp hoàn toàn. Bà mô tả đây là một sự phản bội kép đau đớn. Không lâu sau scandal, Sunji cắt đứt quan hệ với Mia Farrow, người đã nuôi dưỡng cô hơn 10 năm. Trong khi Mia Farrow cáo buộc Woody Allen lợi dụng Sunji để hủy hoại gia đình, Sunji lại công khai bênh vực ông. Cô cho rằng Mia Farrow đang thao túng Dylan để làm tổn hại danh tiếng của Woody Allen. Đồng thời, một người con nuôi khác của Mia Farrow cũng đến từ Hàn Quốc, lên tiếng tố cáo bà có hành vi bạo hành và kiểm soát các con. Điều này khiến câu chuyện càng trở nên phức tạp và gây tranh cãi sâu sắc trong dư luận. Bất chấp làn sóng chỉ trích, Woody Allen kiên quyết khẳng định ông không làm gì sai, nhấn mạnh rằng ông chưa bao giờ xem Sunji là con gái, bởi ông hiếm khi ngủ hay ăn tối cùng gia đình Mia Farrow, ngoại trừ những dịp đặc biệt như khi Mia sinh con. Ông lập luận rằng mối quan hệ này chỉ bị coi là bất thường vì Sunji là con nuôi của Mia. Woody Allen tuyên bố, tôi đang hẹn hò với một người phụ nữ trưởng thành. Đây là một mối quan hệ bình thường như bao mối quan hệ khác. Cuộc hôn nhân của Woody Allen và Sunji Previn đã kéo dài hơn 25 năm và được xem là một trong những mối quan hệ ổn định nhất của ông. Cặp đôi nhận nuôi 2 con gái, một bé sinh năm 1999 tại Trung Quốc và một bé sinh năm 2000 tại Texas, Mỹ. Trong một cuộc phỏng vấn năm 2005 với Vanity Fair, Woody Allen thừa nhận rằng scandal với Sunji đã ảnh hưởng lớn đến danh tiếng của mình. Tuy nhiên, ông lại gọi việc Mia Farrow phát hiện những bức ảnh khỏa thân là một bước ngoặt may mắn trong cuộc đời. Nhìn lại mối quan hệ với Mia, ông chia sẻ, nếu được làm lại, tôi chắc chắn sẽ không lặp lại chuyện cũ. Tôi nên chia tay với Mia sớm hơn. Khi được hỏi về scandal này, Woody Allen từng nói với hãng Reuters, scandal là gì? Tôi yêu cô ấy và chúng tôi đã kết hôn. Hơn một thập kỷ đã trôi qua kể từ đám cưới của chúng tôi. Chẳng có scandal nào cả. Nhưng nếu mọi người thích gọi đó là scandal thì cứ việc, tôi không bận tâm. Ít nhất khi sắp qua đời, tôi có thể nói rằng mình từng dính vào một scandal đình đám. Câu chuyện tình ái đầy sóng gió của Woody Allen khiến nhiều người đặt câu hỏi. Trong số những người phụ nữ từng đi qua cuộc đời ông, chỉ có Mia Farrow sinh con cho ông. Phải chăng Woody Allen không muốn có con, hay những người phụ nữ bên cạnh ông không sẵn sàng làm mẹ? Ngay cả Sunji Previn, người vợ cuối cùng,
cũng lựa chọn nhận con nuôi thay vì sinh con. Năm 2003, tạp chí Vanity Fair tiết lộ một thông tin gây chấn động. Mia Farrow tuyên bố Ronan Farrow có thể là con của bà với người chồng trước, Frank Sinatra, thay vì Woody Allen. Tiết lộ này càng làm tăng thêm sự bí ẩn và rối ren xoay quanh đời tư của Woody Allen, vốn đã là tâm điểm của không ít tranh cãi. Sự nghiệp điện ảnh lẫy lừng cùng đời tư đầy tai tiếng của Woody Allen đã tạo nên một câu chuyện phức tạp, thu hút công chúng suốt nhiều thập kỷ. Ông sở hữu sức hút mạnh mẽ, đặc biệt với các cô gái trẻ, nhưng mối quan hệ của Sunji Previn, con gái nuôi của Mia Farrow, vẫn được xem là một vết nhơ không thể chấp nhận đối với nhiều người. Mối tình giữa Woody Allen và Sunji Previn giống như câu nói, đời như phim, phim như đời, chứa chất những tình tiết phức tạp và tranh cãi. Dù vậy, gần 25 năm chung sống của họ cho thấy mối quan hệ này tồn tại dựa trên những lý do và sự ràng buộc riêng mà chỉ người trong cuộc mới thấu hiểu. Câu chuyện của Woody Allen đặt ra một câu hỏi lớn: liệu tình yêu có đủ sức mạnh để vượt qua mọi rào cản, hay có những giới hạn mà con người không bao giờ nên phá vỡ? Là người ngoài cuộc, chúng ta có quyền phán xét dựa trên những gì mà mình thấy, hay cần nhìn nhận vấn đề từ nhiều góc độ khác nhau trước khi đưa ra kết luận? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Tội Phạm Có Thật để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn vào lúc 18 giờ 30 phút hàng ngày.